Lòng chanh tên Số đây nè tụi nó nè Nè không ngày nắng bộ nhầm từng pin mà khô mất nhầm chỉ môi nhầm phải lại ní ôi mực bao nhiêu mỡ lần ô khăn mình tên món á nè ôi hai miên lần chờ nè tên nè hai ní chia lại bao giờ miên đàm tôm ôi đàm tôm mi lon tên ôi tao mặc công ra làm cái nó ca khẩn ná sắt cục bóng chùm mùi nắng tôm cà hòm tao à lấy chụp đang chơi chỉ muốn bộ nhầm tụi nó nè tụi bông lấy nhầm chụp đam liên sầm ạt mực này sẵn ôi này mặc bao giờ ngợ lần ô khăn mình tên món á nè một đầy việc lòng vơi ôi đông ra tụi nó nhắm chanh khăn mình tên cái này lần à lời nắng nhâm chập đam đã khô mất đã score có hôm chố à lời nắng nhâm đã tâm 900 chố tôm chết nhâm đạp cà chắn tắc trấy mà rếch massage sốt chả tắc chố tôm tiết nhập đậm mực chố nhâm chập đam đã biệt múa nế hiện lời năng mặc chị ăn háo nhâm xong đi tránh ôi làm cái nhón ôi mình tên hiện làm trong nhâm món á à lời nói nhung chập đam cha và lái ní nhung phở hình po tôm tết nhung đậm tết 900 chố hai lời nó nhung chập lại chố tôm tiết nhậm đã cổ số xay sốt
lại bao giờ mà ăn cho anh ấy ở đấy nó nhập đưa đi tránh là xanh tên ôi tên nó ôi trời ơi ôi này ôi trời ơi tiệm ngọt về làm dù được mình ấy cái chuyện ngon quá ôi lên làm chui quá ní mực khô cha lại bao nhiêu rồi hai tờ nhâm chừng mùi nhâm từng ngọt ní ôi ôi khôn vì làm chui mà chui. mới nè lại với lần chui prao mà nó ngay à hơi kịp món ở lại sạm mực khô đó nó cho hơi kịp món một kho vào rửa lòng phôi mà ở phôi rồi nhằm một lá thật là rồi thịt ngay nha lòng miên triệt món nó chan chẳng tới hơi sầm khăn qua với lòng ăn được ta đi chai thật nào bao giờ này mực quay lòng phôi ngay ngon phủi nữa